Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách viết chữ thư pháp hiện đại nha. Đầu tiên cần chọn một cây bút thư pháp mũi nhỏ như vậy để dễ viết. Rồi mình sẽ tập từng nét một. Nét lên mảnh nè, nét xuống đậm nè. Kết hợp lại thành nét cong xuống hoặc là nét cong lên như vậy nha. Hai nét cong ghép lại thành nét lượn sóng nè. Nét oval cần tập lâu hơn một chút để nối ra được một vòng. Tiếp tục lên nhẹ, xuống mạnh cho ra hai nét khuyết nha. Giờ thì mình sẽ kết hợp các nét để cho ra chữ nhé. Xuống mạnh, lên nhẹ, rồi lại xuống mạnh nè. Nét oval nè, rồi nét đậm, đá lên mảnh nè. Các bạn cứ nhớ câu thần chú lên thanh, xuống đậm, lên nhẹ, xuống mạnh là chuẩn bài nha. Tập kiên trì thì cơ trên tay sẽ quen với lực cần sử dụng, viết sẽ đẹp lên ngay. Giờ thì ghép những chữ đã tập nãy giờ thành từ thôi nào. Hãy follow Instagram và YouTube của mình nhé. Xin chào các bạn, sau các video hướng dẫn viết chữ thư pháp hiện đại thì mình thấy các bạn khó tập được là do cầm bút không đúng, nên hôm nay mình sẽ chỉ các bạn cách cầm bút nha. Bút mình dùng vẫn là Pentel size pen. Bình thường các bạn hay có thói quen là cầm bút viết bài thẳng đứng và gần với ngòi bút như thế này. Tư thế kiểu này sẽ rất khó viết ra được nét thư pháp như ý muốn. Các bạn nên cầm cao lên, lý tưởng nhất là cầm ở đoạn này của bút nè. Cách siết bút thì tùy các bạn, làm sao cho vững tay và thoải mái thì được nha. Tiếp theo là ngòi bút nên được đặt như thế nào. Nếu ngòi bút hướng xuống hoặc là hướng lên quá thì lại khó để ra thanh đậm như ý muốn, nên dễ nhất là các bạn canh theo dòng kẻ của giấy, ngòi bút song song với dòng kẻ là ok. Bước cuối cùng và cũng là điều mà các bạn thường làm sai, đó là góc cầm bút. Nếu các bạn cầm đứng quá thì các bạn phải đè nhiều để ra nét đậm, nó sẽ làm hư ngòi bút. Còn nếu các bạn cầm nghiêng quá nó sẽ khó ra được nét thanh, nên tốt nhất là các bạn cầm sao cho thân bút tạo thành một góc 45 độ so với mặt giấy. Việc này sẽ giúp các bạn điều khiển thanh đậm dễ dàng hơn nha. Lần trước mình đã hướng dẫn các bạn về nét thanh đậm trong viết brush lettering, một loại thư pháp hiện đại. Lần này mình sẽ nói đến bước thứ hai, đó là nối các chữ cái với nhau nha. Đối với các nét móc lên như thế này thì rất dễ để nối bất kỳ chữ nào khác vào. Các bạn có thể điều chỉnh cách nối dài ngắn hoặc là uốn lượn khác nhau để cho ra kiểu chữ cơ bản hoặc là kiểu chữ bay bướm hơn. Đây cũng là cách nối cơ bản làm nền tảng cho các cách nối tiếp theo. Tuy nhiên lúc nối vào nét khuyết chẳng hạn như chữ E hay chữ H, lúc mới tập rất hay bị tình trạng là các bạn kéo thẳng nét nối từ dưới lên như vậy. Các bạn thấy nối xong nhìn chữ nó bị mất đồng đều không? Cách nên làm là mình dừng bút lại trước khi bắt đầu nét khuyết và viết một nét khuyết riêng dính vào, chứ không nối thẳng đuột từ dưới lên như ban nãy nha. Nhưng mà các chữ kết bằng nét tròn như là B bò hoặc là B phở thì nối như thế nào? Một là các bạn hãy kéo thêm một đường từ chỗ kết thúc chữ ra. Hai là các bạn đừng kết vội mà hãy móc một đường điệu nghệ như thế này để nối chữ nè. Tuy nhiên cũng có vài trường hợp đặc biệt khi nối chữ, chẳng hạn như chữ F, chữ Q phải biến thể nó một chút mới nối được. Chữ Z, chữ sờ mạnh cũng như vậy luôn. Giờ thì mình áp dụng cách nối chữ này để viết trông liền lạc và nghệ hơn nè. Hãy follow Insta và YouTube của mình nhé. Hôm nay mình sẽ chỉ các bạn 4 mẹo để viết thư pháp hiện đại xinh xắn hơn nha. Mẹo 1. Bình thường các bạn hay quen viết chữ gầy gầy như vậy nè. Nét này cũng đẹp nhưng mà sẽ khó để rõ ra thanh đậm, nên mình hãy cho chữ ăn thêm chút cơm và cho nó mập ra tròn tròn như vậy, có dễ thương hơn không? Mẹo 2. Hồi nhỏ chúng ta hay học viết nét khuyết hoặc là chữ dài rất là cao, ví dụ như chữ B hoặc là chữ H đều viết độ cao gấp đôi chữ A bình thường, nên mẹo của mình ở đây là hãy cho tụi nó lùn thôi. Như mình viết chữ B và chữ G đều chỉ dài gấp rưỡi chữ A, vậy là xinh hơn liền rồi nè. Mẹo 3, cái này rất hay gặp luôn, đó là các bạn viết nét san sát nhau như chép tài. Các bạn hãy thử cho chữ cách xa nhau ra một chút đi, đảm bảo là dễ thương hơn liền luôn. Mẹo 4, thay vì quen cách đánh đuôi chữ ngắn ngắn như đuôi chó vậy nè, thì các bạn hãy thử kéo dài đuôi chữ ra giống như đuôi mèo vậy đó. Việc này sẽ giúp mình nối chữ dễ hơn nhiều. Hãy follow Insta và YouTube của mình nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách viết nguyên một bảng chữ cái cho các bạn nha. Mình sẽ không viết theo thứ tự mà phân ra từng cụm chữ cái giống nhau. Thứ nhất là các chữ nhỏ và lùn. Những chữ này thường sẽ được cấu thành từ các nét móc, nét khuyết nhỏ hoặc kèm thêm nét tròn. Đây cũng là những chữ cái mình thấy dễ viết nhất. Thứ hai là các chữ cũng nhỏ và lùn nhưng mà phức tạp hơn một xíu. Ví dụ như chữ R hoặc là chữ sờ mạnh nè, mình viết cũng hơi khác bình thường một tí. Thứ ba là những chữ dài có nét khuyết dưới như chữ G, chữ J. Nét khuyết dưới có nhiều kiểu viết, các bạn có thể viết ngắn hoặc là dài tùy thích, hoặc tham khảo ai viết kiểu nào đẹp thì học hỏi theo nha. Thứ tư là chữ có nét khuyết trên. Trong dàn chữ này thì thường sẽ viết chữ D khác một chút. Đồng thời các bạn cũng nên chú ý chữ H, viết bụng chữ ra xa nét khuyết để chữ đẹp hơn. Cuối cùng mình viết một câu rất kinh điển chuyên dùng để test máy đánh chữ hồi xưa. Câu này chứa đầy đủ 24 chữ cái lại có nghĩa nên rất thích hợp để các bạn tập viết, vừa viết được đủ các chữ vừa học cách nối chữ luôn nè. Hãy follow Insta và YouTube của mình nhé.